Ren, alo. Dạ alo. Alo. Alo, dạ cho em hỏi là phải anh Vương đang nghe máy không? Nói đi em. Dạ em chào anh Vương, em gọi cho anh Vương bên dự án River City á. Thì lý do em gọi cho anh Vương ngày hôm nay á là em muốn mời anh Vương mình đến tham quan căn hộ nghỉ dưỡng đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh. Thì không biết là anh Vương bây giờ mình cuối tuần này đó mình có định chỉ mình đi lên tham quan luôn không? River City. Thì anh với lại bạn anh cũng đang xem dự án đó, đang tham khảo thôi. Thì em có thể giới thiệu sơ cho anh biết được không anh? Anh Vương, anh cho em hỏi là mình quan tâm đến dự án này là để ở đầu tư gì ạ? Mua đầu tư chơi thích thì ở. Rồi nếu mà anh mua để mà đầu tư thì em bảo đảm ra là cái dự án này rất là hợp với nhu cầu của anh. Thì thứ nhất là bên dự án bên em đang mở bán trong giai đoạn đầu tiên là anh đang được tiếp cận cái tầm giá là thấp nhất, và cái lợi ích sau này đó khi mà sinh lợi rất là cao. Cái điểm thứ hai nữa là cái vị trí dự án bên em nó rất là tốt. Thì bởi vì anh cũng là nhà đầu tư cho nên là mình quan tâm cái vị trí của dự án là đầu tiên, cho nên là dự án bên em nó là kế bên cái Sài Gòn Peninsula, là sau này sẽ là cái trung tâm giải trí lớn nhất của lại thành phố Hồ Chí Minh này. Thì anh đang được có cái sản phẩm là có cơ hội sở hữu cái sản phẩm kế bên cái trung tâm giải trí đó, thì em nghĩ là cực kỳ phù hợp với những nhà đầu tư nha. Giá bên em bao nhiêu vuông? Dạ hiện tại là giá bên em đang dao động khoảng 27 cho đến 33 triệu một mét vuông. Em bán giá được nào? Em nghe không rõ. Em mở bán được nào? Bên em đã mở bán được 5 tháng rồi, và những nhà đầu tư đang rất là quan tâm, cho nên là hiện giờ là 80% nhà đầu tư đã được chọn căn hộ bên em. Đến đây có tăng giá không em? Dạ theo như cái quy luật của thị trường thì qua cái vòng sau là bên em sẽ tiến hành tăng giá. Bây giờ anh hỏi đến thời điểm hiện tại có tăng giá chưa? Dạ thời điểm hiện tại là đang gần cuối giai đoạn đầu rồi, và đang chuẩn bị bước qua cái thời điểm tăng giá. Sợ nếu mà 5 tháng mà chưa tăng giá mà anh mua, tại vì khi mà đầu tư thì anh phải, đối với những người giai đoạn đầu thì muốn là giá nó sẽ tăng để mà có cái sự tham lam để mà mua cái căn hộ của em. Em cũng rất là đồng ý với ý kiến của anh, nhưng mà đứng với vai trò là chủ đầu tư bên em á, người ta cũng quan tâm tới nhiều nhà đầu tư, muốn tạo nhiều thời gian hơn cho những nhà đầu tư người ta tiếp cận được cái tầm giá tốt như anh á, nên người ta mới tiến hành để cho năm tháng vừa qua tăng giá, và đợt sắp tới sẽ là tăng giá rất là lớn. Dừng chỗ này chút. Dạ thưa anh nói hoàn toàn chính xác. Và có một ý em muốn bổ sung thêm, tùy vào cái số lượng căn hộ chào bán nữa. Bạn nói đi. Dạ anh Vương nói là hoàn toàn chính xác, và thật sự là còn tùy vào cái số lượng căn hộ bên em đang chào bán nữa. Đối với một cái khu có 120 căn so với một cái khu 8.000 căn thì cái thời gian nó phải khác nhau, đúng không anh? Dạ, ví dụ thôi. Khác biệt là đối với một khu mà bàn giao 120 căn nó sẽ khác với một khu bàn giao 8.000 căn, đúng không anh Vương? Anh nói mình cũng chưa hiểu lắm, là 120 căn và 8.000 căn là như thế nào, tại vì mình chưa biết được anh bán đợt này bao nhiêu căn. Dạ hiện tại đó là 8.000 căn là tổng số căn hộ của dự án bên em. Thì hiện tại em cái đợt đầu tiên bên em sẽ mở bán với số lượng là khoảng 400 căn. 5 tháng nay mình cứ bán 400 căn rồi sao tôi có đầu tư được? Dạ như em nói là theo cái quy luật thị trường đó là chủ đầu tư bên em là tạo rất nhiều thời gian cho những nhà đầu tư mà quan tâm vào giai đoạn đầu, nên cần mới giãn cái thời gian ra. Nếu như mà 5 tháng mà gần nửa năm nay thì nếu như dự án có tăng giá giống như Vinhome hoặc là Mastery giai đoạn đầu tiên. Ok, dừng lại, chúng ta nghe rõ lời từ chối từ phía khách hàng không? Cái quan điểm là mình vẫn phải ủng hộ cái quan điểm của họ, đúng không? Anh nói rất là chính xác. Cái nhà đầu tư mà mua ở tháng thứ nhất á, trải qua 5 tháng họ có vẻ sốt ruột. Nhưng nếu anh mua ngày hôm nay nè và tháng sau nó tăng thì là anh đã thừa hưởng 5 tháng vừa qua và anh xin lời liền ngay lập tức. Bởi vì một cái khu vực thị trường nó tăng giảm nó còn một số những cái yếu tố khách quan khác nữa. Nhưng nguyên tắc bất động sản là luôn tăng giá trong tương lai. Và 5 tháng qua anh đâu có lỗ lãi gì đâu, bởi vì anh chưa đầu tư mà. Đúng là có sự sốt ruột của một số nhà đầu tư lướt ván. Tuy nhiên
em đang tư vấn cho anh một cái giải pháp khôn ngoan là anh nhảy vào đúng cái thời điểm này, rất có thể tháng sau nó tăng. Mình nói rất có thể là nói về một cái giải pháp sinh lời có quyền, chứ không phải cái câu có thể nãy tôi mới yêu cầu bỏ qua đâu. Bởi vì đối với cái cam kết sinh lời, nếu bạn nói chắc chắn sinh lời, họ sẽ bắt bạn cam kết. Cho nên cái cụm từ rất có thể tháng sau nó tăng, nó giữ sự an toàn cho chúng ta. Mà nhà đầu tư cũng hiểu được là tự nhiên ổng hưởng được 5 tháng mà chưa phải bỏ tiền ra. Các bạn hiểu cái ý sâu ở cái góc độ đầu tư này không? Đó, vậy thôi là bạn quá giải và bạn không chống đối lại cái nhận định của họ, nhưng bạn làm rõ hơn và bổ sung thông tin để họ ra quyết định nha. Ok, tiếp. Rồi bạn nói câu đó đi. Một số nhà đầu tư mua hồi tháng thứ nhất có vẻ hơi sốt ruột. Từng từ bạn nói ra nó đều có một cái feeling có vẻ hơi sốt ruột. Điều này là bình thường. Nhà đầu tư ở đâu mà chả sốt ruột, đúng không? Đó, tuy nhiên nếu hôm nay anh mua, rất có thể tháng sau tăng. Em nói. Em rất là hiểu ý của anh Vương là đứng dưới một góc độ của nhà đầu tư là mình rất sốt ruột khi mà mình mua dự án này. Không phải dưới góc độ nhà đầu tư. Một số nhà đầu tư đã mua từ tháng thứ nhất. Đó, mình phải bám vào cái ý người ta đang nói. Một số nhà đầu tư người ta đã mua từ tháng thứ nhất, thì khi mà trải qua 5 tháng rồi người ta rất là sốt ruột. No, có vẻ hơi sốt ruột, chứ không phải là người ta rất là sốt ruột. Hai cái cụm từ này nó mang ý nghĩa khác nhau. Có vẻ hơi sốt ruột anh. Hơi sốt ruột cho nên. Đây nè, cái giọng bạn lúc này phải nhẹ lại. Một số nhà đầu tư mua từ tháng đầu tiên á thì có vẻ hơi sốt ruột anh. Tuy nhiên em nói cho anh cái ý này, lúc đó mới là cái điểm nhấn của bạn. Đó. Đây. Một số nhà đầu tư người ta mua từ tháng đầu tiên thì có vẻ hơi sốt ruột, nhưng mà tuy nhiên nếu mà anh mua trong giai đoạn này thì chỉ một thời gian ngắn sau rồi là cái giá trị nó sẽ tăng lên rất là nhiều. Ai biết được? Ai biết được, đúng không anh? Đó, mình nói nhẹ nhàng lại, ai biết được, đúng không anh? Anh hưởng 5 tháng vừa qua của các nhà đầu tư khác, anh nhảy vào anh đầu tư lập tức anh có lời ngay. Ai biết được? Mình cứ nói theo kiểu trung dung như vậy thôi. Đó, rồi anh nói tiếp đi anh khách hàng. Ok, nói rất là chính xác. Thì theo như thấy tất cả những chủ đầu tư khi mà họ tăng giá thì có nghĩa là dự án của họ đang tốt, nhưng mà trong vòng 5 tháng này tốc độ ra hàng của bên em rất chậm, thì anh không có sự mạo hiểm để mà đầu tư nếu một dự án tốc độ ra hàng chậm như vậy. Tốc độ ra hàng chậm chứng tỏ thị trường chưa có đón nhận cái dòng sản phẩm của bên em. Theo em nghĩ cái tốc độ mà ra hàng chậm nó phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố, nhưng mà hiện tại như hồi nãy em đã trao đổi với anh đó là kế bên dự án bên em là có công viên sinh thái Sài Gòn Peninsula, là người ta vẫn chưa công bố cái dự án nó lên, và khi mà người ta công bố đó dự án đó rồi thì theo hiệu ứng là tất cả các giá trị khu đất xung quanh trong vòng bán kính 3 đến 5 km sẽ tăng. Thì nếu như anh bỏ lỡ vào cái thời cơ này tới lúc người ta đã công bố rồi thì em sợ lúc đó anh tiếp cận cái sản phẩm bên em với tầm giá khác rất là, em thấy là mình rất là uổng bỏ qua cái cơ hội này. Người ta chưa công bố sẽ em biết. Dạ, bởi vì Ok, đối với cái ý này khán phòng ở dưới chú ý nha. Như vậy em có thể tóm gọn triết lý đầu tư của anh là khi thấy một cái dự án tất cả đổ xô vào để mua thì anh mới mua, đúng không? Em hỏi đi. Vậy là em có thể tóm gọn được cái ý của anh Vương là khi mà mình nhìn thấy được tất cả những cái nhà đầu tư khác đổ xô vào một dự án rồi mình mới quyết định là mình mua, đúng không anh? Đúng rồi. Vâng, như thế thì anh còn lời được bao nhiêu anh Vương? Dạ, nếu như vậy thì mình còn lời được bao nhiêu nữa đâu anh Vương? Bởi vì đối với em, tư vấn lâu năm trong ngành bất động sản, hãy chọn mua cái chỗ nào mà chưa có nhiều người biết để mua. Cái tỷ suất lợi nhuận nó cao hơn. Hãy chọn những cái dự án nào mà chưa có một cái biểu hiện rõ rệt nào đó về khởi công, về thi công, về tiện ích mà anh đầu tư thì lợi ích nó cao hơn. Em phải xác định cái nguyên tắc đầu tư đó. Dạ, bởi vì theo kinh nghiệm của em thì nhà đầu tư người ta chọn những cái dự án nào mà chưa rõ ràng thì chưa rõ ràng, không phải chưa rõ ràng, chưa có nhiều người biết. Chưa có nhiều người biết. Chính xác là chưa có nhiều người biết thì cái khả năng
mà xin lời và cái tương lai của anh sẽ cao hơn. Như thế thì theo như quan điểm đầu tư của tôi thì tôi thấy có hai ý tôi không đồng ý với bạn. Thứ nhất đó là sự mạo hiểm của tôi đối với dự án này nó quá cao. Thứ hai nữa, với dự án này khi mà không ai biết tôi mua cái đề này tôi đồng ý tôi mua lại 100 thì về sau cũng không ai biết hết. Tại vì trong vòng 5 tháng rồi không ai biết cái dự án của em hết. Em chỉ nói 400 căn thôi, chưa 400 căn. Dừng lại đây. Dạ không sao anh, em rất cảm ơn thời gian anh trả lời qua điện thoại. Bởi vì em có 10 tên khách hàng họ đang hỏi về cái thông tin dự án này. Em sẽ gặp họ và rất có thể họ xuống cọc. Và khi nào anh có nhu cầu anh liên lạc lại với em. Nói đi. Vậy em rất là cảm ơn anh Vương đã dành thời gian. Thì em cũng còn 10 khách hàng khác cũng đang quan tâm đến dự án, có thể họ sẽ xuống cọc. Thì rất là cảm ơn anh Vương đã cho đổi với em. Cảm ơn anh. Ok, rồi. Vậy thôi, những gì cần nói chúng ta đã nói hết. Quan điểm đầu tư quá an toàn, làm sao đầu tư bất động sản? Thật ra cái vấn đề những người đầu tư có trải nghiệm mua đi bán lại nhiều đó, họ có nguồn tiền là họ sẽ tìm đúng cái nguyên tắc mà tôi mới vừa trình bày. Còn như cái nhà đầu tư mà quá sợ những ấy thì chỉ có đợi sản phẩm hoàn thiện rồi chịu mua với giá cao thôi. Hy vọng là kiếm lời được một vài chục triệu vậy thôi ha. Trong khi dự án chúng ta đang ở cái giai đoạn bước đầu, đó không phải là đối tượng mà chúng ta đầu tư quá nhiều thời gian để họ hành hạ chúng ta. Bởi vì những cái nguyên tắc mình nói đúng đắn là mình đã nói cho họ biết, mà họ không nghe thì đó là quyền tự do của họ. Nhưng phải cho họ biết rằng chúng ta còn nhiều người khác để mà phục vụ hơn là dính vào cái cuộc gọi này. Em cảm ơn cái thời gian anh đã trả lời điện thoại. Và em có một số khách hàng đang đợi em giải thích xem chọn căn số mấy ở tầng mấy đây, chứ không phải giai đoạn hỏi về dự án nữa. Cho anh biết vậy đó. Dĩ nhiên là mình không có nói dối. Trong những cuộc gặp tiếp theo mình sẽ chú trọng vào cái việc căn và tầng đó. Và nếu mà tuần sau anh gọi lại á, thì chưa hẳn là em có thể giữ được cái mức giá này. Chưa hẳn không có nghĩa là nó sẽ... Các bạn hiểu được vấn đề không? Và chúng ta cứ tự tin walk away. Like it or not là tùy du thôi ha. Chúng ta nghe cái trường hợp cái người khách hàng này khó không? Anh khó, nhưng mà chúng ta phải phân biệt giữa người ta khó tính trong những cái cam kết hay là người ta bảo thủ trong khả năng ra quyết định. Hai cái này nó khác nhau. Nếu người ta khó khăn, tôi muốn anh phải cam kết như thế này, tôi muốn như thế này, thì mình thỏa mãn hết cái đó, người ta sẽ xuống tiền. Còn nếu họ bảo thủ thuộc về tính cách trong triết lý đầu tư á, thì mình phải cân đong đo đếm. Cái tố chất của nhà toán học hồi sáng tôi nói rồi, phải nhạy cảm, thời gian mình dành cho ai nhiều hơn. Chứ nếu để một cái người khách hàng tào lao mà cứ nói hoài, thậm chí sau khi walk away á, mình có thể hỏi: thưa anh biết có ai mà chịu chơi, chấp nhận mạo hiểm vượt khoảng 10 điểm so với quan điểm của anh hiện nay không? Hỏi vậy còn họ nói làm sao? Họ nói, thậm chí á, họ có thể nói là tôi biết có một vài ông có thể phù hợp và giới thiệu cho bạn, nhưng mà riêng tôi, quan điểm của tôi là như vậy. Thì mình vẫn tôn trọng như vậy. Anh cho em vài cái số điện thoại của mấy ông đó để em trao đổi. Tức là có nhiều hướng để mình walk away và để lại cái ấn tượng tốt đẹp, nhưng mà nó giữ cái hình ảnh của mình là không quá vã. Bạn biết vã không? Đuối quá rồi, lầy quá rồi, không có bao giờ có chuyện đó. Cái tư tưởng mình phải hết sức là tỉnh táo và hết sức là đầy năng lượng, để mình sẵn sàng những điều gì cần nói là mình đã nói đầy đủ. Mà nếu họ thiếu khôn ngoan để ra quyết định, đó là cái vấn đề của họ chứ không phải của mình. Mình đã làm xong việc và mình đi sang cái bên cạnh để mà tiếp tục phục vụ. Rồi, cặp tiếp theo.